Em làm từ 8 giờ sáng cho tới 8 giờ tối luôn. Và đó cũng là lý do em bị ế. Từ lúc mà tìm hiểu tới lúc quen luôn là 5 năm. 5 năm? Dạ tìm hiểu luôn chị. Rồi lý do sao chia tay? Dạ tại vì bạn trai đó không có chín chắn lắm, chưa có trưởng thành lắm. Nên Lớn hay nhỏ? Dạ lớn hơn em 5 tuổi. Lớn hơn 5 tuổi mà còn chưa chín chắn, chưa trưởng thành nữa. Dạ. Bên kia nhỏ hơn tuổi kìa, là hỏi coi sao đó. Nữa. Em làm ở công ty bia luôn hả? Dạ đúng rồi. Anh có biết nhậu không anh? Nhậu hả? Nhậu thì anh có thể em biết nhậu đó. Anh uống được bao nhiêu chai? Em uống bao nhiêu chai? Anh uống bao nhiêu chai? Nếu mà em còn tỉnh để đếm được là chắc cỡ hơn 12 chai. Uống trời ơi. Sao em uống ít vậy? Vậy là hai chồng mình ấy. Trời ơi, hai vợ chồng mình luôn. Tại sao em không bấm? Tại trái tim em chưa có rung động á. Em xin lỗi. Khán giả, em tên là Đặng Vũ Lan Thanh. Em 25 tuổi và em đến từ Tiền Giang. Hiện nay Thanh đang làm công việc gì? Dạ em đang làm nhân viên văn phòng của B Heineken ở Tiền Giang luôn chị. Ở Tiền Giang luôn. À rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào Rồi chị em. Cát Tường, chào các khán giả trong trường quay và toàn thể quý khán giả trên xem đài ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Đặng Vĩnh Quyền. Hiện tại em đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Quê em ở Trà Vinh. Công việc hiện tại của em là tối thì em làm quản lý ở quán bar tên là 1960 của anh Đừng Đại Vệ. Ban ngày em làm bên tổ chức sự kiện event freelancer. Trời, quảng cáo luôn ha. Quy nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 24 tuổi. 24 hả? Dạ. Bên kia bao nhiêu nhỉ? Dạ em 25. 25. Hơi lớn hơn 1 đúng không? Dạ không sao anh. Đâu có sao. Nhưng mà bây giờ người ở Tiền Giang, người thành phố nè, làm nhiều show quá, tối thì làm quán bar hả? Ngày thì làm event, rồi bao lâu mới đi thăm bạn gái được một lần nè? Thì khi nào em có bạn gái thì em sắp xếp thời gian dành cho bạn gái. Mình giới thiệu chút xíu về những cái khuyết điểm ưu điểm của mình đi các bạn. Em không có nhiều ưu điểm. Ưu điểm của em là thẳng tính. Mà em nghĩ đó cũng là khuyết điểm của em luôn. Em biết nấu ăn. Em có tình cảm, dành trọn tình cảm cho gia đình của mình và những người thân thương của mình. Khuyết điểm của em là hơi nóng tính. Với em đam mê công việc quá. Đó cũng là ưu điểm nữa. Ai mà thuê được em làm là người đó là hên đúng không? Ưu điểm đúng không? Dạ, có nhiều khi em làm từ 8 giờ sáng cho tới 8 giờ tối luôn. Và đó cũng là lý do em bị ế. À, không Với có một cái thời khuyết gian. điểm của em nữa là em mê trai đẹp. Mê trai đẹp. Trai đẹp ha. Anh mém chút nữa đẹp trai được không em? Rồi, mém đẹp hả anh? Mém đẹp là chưa đẹp lắm đâu. Còn đam mê gì nữa không em? Dạ em mê shopping lắm, cái đó cũng là khuyết điểm của em đó chị. Nhưng mà lúc này em điều tiết nó lại được rồi. Điều tiến được rồi. Dạ rồi. Mê shopping cứ đi mình coi thôi. Đừng bỏ tiền theo, không mua được gì đâu. Bạn trai, ưu điểm là gì? Ưu điểm của em là nhiệt tình, năng động. Thì như nãy em nói là mém chút xíu nữa em mới đẹp trai. Còn sở trường của em á là em làm dancer, em có biết chụp ảnh và em đang học thêm DJ. Khuyết điểm của em là hay quên, Làm quản lý mà hay quên sao được em? nhiều lúc hay quên. Nói chung hai bạn rất là năng động trong cái công việc. Tình Trường, em gái, mình trải qua mấy mối tình rồi em. Dạ em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là cái thời học sinh của em. Và mối tình gần đây nhất là cách đây 1 năm. Quen bao lâu? Dạ em quen cũng từ lúc mà tìm hiểu tới lúc quen luôn là 5 năm. 5 năm. Dạ tìm hiểu luôn chị. Rồi lý do sao chia tay? Dạ tại vì bạn trai đó không có chín chắn lắm, chưa có trưởng thành lắm. Nên, Lớn hay nhỏ? Dạ lớn hơn em 5 tuổi. Lớn hơn 5 tuổi mà Dạ. còn chưa chín chắn, chưa trưởng thành nữa. Dạ. Bên kia nhỏ hơn tuổi kìa, rồi hỏi coi sao đó. Em trai, em có trưởng thành chưa? Theo từ bạn bè và tất cả đồng nghiệp của em nhận xét thì em nghĩ là em đã thành công nhưng mà chưa thành đạt. Nhưng bên đó có mấy mối tình rồi. Dạ em có hai mối tình chị. Mối tình cuối Mối cùng. tình đầu tiên là 3 năm cấp 3. Còn mối Rồi. tình thứ hai là khi em lên Sài Gòn em được quen được 1 năm. Quen có 1 năm hả? Dạ. Lý do sao chia tay? Thì cũng đó lý do cũng là do em ế. Thật sự thì em cũng muốn tìm người tử tế để mà yêu thôi. Tại vì mối tình thứ hai là em bị cắm sừng. Em làm trong quán bar, rồi em làm event sự kiện gì đó là toàn phụ nữ gái đẹp xung quanh không, mà lý do là sao em Dạ, đúng ế? rồi, dạ, đúng chị. Tất cả mọi người xung quanh em đều hỏi tại sao xung quanh là toàn gái đẹp không mà tại sao mày ế. Đúng. Thì lý do nãy mối tình thứ hai của em á là tại vì em bị cắm sừng 1 lần rồi cho nên em rất là sợ yêu. Cho nên em mong là thông qua chương trình em sẽ tìm được một người chung thủy. Người chung thủy. Bây giờ cái mẫu hình lý tưởng của em là người như thế nào? Mẫu hình của em thì cũng không khó, mẫu hình dễ nhìn, cao trên 1m6, biết nấu ăn thì càng tốt, mà đặc biệt là phải chung thủy. Bên kia biết nấu ăn rồi. Còn Dạ. chung thủy thì mình có chung thủy với người ta, ta sẽ chung thủy với mình thôi. Cái thiên chức phụ nữ là chung thủy. Chỉ có đàn ông là hơi gọi là Lăng nhăng. nhúc nhích chút xíu thôi. Đúng rồi. Vài một số người thôi, không có nhiều. Bây giờ nó càng ngày càng ít rồi. Bạn gái, mình muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Em quan trọng về tính cách của bạn trai hơn. Bạn nam thì chín chắn và có sự nghiệp ổn định. Còn bên kia là công việc là người ta thành công rồi đó. Dạ em hướng tới một mẫu người, một người đàn ông, một người chồng là biết làm cho vợ mình, cho bạn gái mình càng ngày càng đẹp. Wow.
Càng ngày càng đẹp. Tại vì em không có được đẹp lắm. Đẹp rồi, vậy là đủ chuẩn bên kia rồi. Em có muốn người yêu mình đẹp không em? Đẹp á thì anh có thể làm cho em được, tại vì anh là một thời chụp ảnh mà. Vậy em hình dung bạn nữ bên này như thế nào nè? Tóc tai, quần áo, tóc dáng như thế nào? Em thì chắc em đoán chắc cũng bạn cũng tóc dài, cũng Rồi. dễ thương, nói Rồi. chuyện giọng nói cũng ấm áp. Cô nào cũng dễ thương hết trơn á. Đoán gì chung chung rồi. Em không thích điều gì ở người phụ nữ? Như nãy em nói là không chung thủy thôi. Chung thủy là cái ai cũng Ngoài chung ra- thủy chân á. Còn cái tật sao nào hay là cái gì đó mà em không thích? Hiền xíu, đừng nóng tính quá. Đừng nóng tính, bên đây hơi nóng tính. Vậy thôi đúng không? Dạ. Để coi cái sự nóng tính. Em chào chào anh. em gái, trời dễ thương gì mà nóng tính gì? Tiền Giang hả? Dạ. Ồ, gái Tiền Giang, đặc biệt là Mỹ Tho nữa. Ai bảo Mỹ Tho là cô gái đẹp, ai bảo Mỹ Tho đó lại là nàng tiên. Cô gái Mỹ Tho nào cũng dễ thương, xinh xắn như nàng tiên vậy đó. Em có thích đàn ông làm ở quán bar không? Dạ cũng thích. Tại vì đôi khi công việc stress quá thì em cũng phải Đi bar đúng không? Quan trọng là tâm hồn người ta, tính chất nội Dạ, dung người đúng ta rồi. không có bậy bạ là được rồi. Đừng nói người ta làm quán bar là người ta cứ thấy cô nào cũng liếc mắt đưa tình, nên không phải đâu nha. Nhưng mà em sợ bạn trai bên kia xung quanh là bao nhiêu gái đẹp rồi. Giờ còn ế sợ gì nữa. Em làm quán bar bao nhiêu năm rồi? Dạ hơn 2 năm rồi. 2 năm chưa có gì vẫn ế là em hiểu rồi đó. Ta chung thủy cỡ nào mà coi lại tính cách của ảnh có gì lạ không? Chứ 2 năm rồi không có gì cũng lạ lắm à. Tóc tai rồi cũng màu mè lắm à. Lãng tử đẹp trai, À vậy được. mém đẹp thôi. Mém Nhưng mà nếu nhìn càng sâu sắc càng đẹp. có vẻ đẹp tiềm ẩn đúng không anh? Tiềm ẩn. Cô gái bên đây xinh xắn, rất là dễ thương. Về cơ bản là đàn trai thấy đàn gái. Được phải không? Rồi Số để tôi một coi rồi đấy. lại. Điểm gì em không thích ở người bạn trai? Vậy là bạn trai ghen thái quá. Hả? Ghen thái quá chị, là Ghen thái quá. Ghen Không, không có bên này kiểm chấp soát. nhận làm đẹp cho phụ nữ là không đến nỗi đâu. Làm đẹp cho bạn gái. Với em không thích bạn trai kiểm soát. Ủa em, em có kiểm soát bạn nữ, bạn gái của mình gắt gao không? Kiểu như kiểm điện thoại rồi giờ giấc đi mấy giờ về mấy giờ rồi gì đó. Không đâu chị, tại vì nếu mà yêu nhau là phải quan trọng là nằm ở tin tưởng với nhau. Vẻ đẹp tìm cũng ha. Phải tìm mới thấy vẻ đẹp ha. Đẹp lắm á, tướng tá ngon lành á. Men phải không? Mấy anh chị Bây giờ chừng nào đám cưới? không có gì thay đổi thì năm sau. Còn nhưng mà vẫn tôn trọng quyết định của bạn nữ. Em là quê Trà Vinh đúng không? Dạ, đúng rồi Giờ chị. mình định là lập nghiệp trong này luôn hay là mình định sau này về quê? Em sẽ định lập nghiệp ở trong này luôn. Hiện tại em đang ở đâu? Ở với ai? Hiện tại em đang ở quận 8 mà một mình. Lập nghiệp xong phải lập kế hoạch mấy năm mà mua nhà mua đồ an cư mới lạc nghiệp được, mà ở thành phố được. Có dự kiến gì trong đầu chưa? Dự kiến thì nếu không có gì thay đổi thì khoảng 3 đến 5 năm nữa thì em sẽ mua nhà ở Sài Gòn. Rồi vậy tốt, có kế hoạch ha. Mới có 24 tuổi còn trẻ mà. Trước 30 ổn định nhà cửa mới gọi là thành đạt. Bây giờ mới thành công thôi đúng không? Dạ đúng rồi chị. Rồi cặp này cũng được. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi rồi mình cho hai bạn gặp mặt nha. Bạn trai đi với ai? Dạ em đi với em trai của em với hai người bạn thân của em. Em trai hay em ruột á hả? Dạ đúng rồi. Rồi cho gặp em trai của bạn Minh nhà trai đi. Đẹp trai không? Em ruột Dạ, đó. đẹp trai. Rồi. Em chào chú Quyền Linh và cô Cát Tường. Rồi chào. Em thấy thì chị khá là dễ thương, xinh xắn, cũng có thể rất là hợp với anh hai của em. Dạ em xin hết. Rồi, mời bạn thân đi. Bạn thân có ý kiến Dạ gì chào không? anh. Dạ em thì về cái thấy trước mắt thì cái khó khăn thì hai người thấy là khá là thẳng tính, hai người này rất là nóng luôn á, nên là nếu mà về với nhau thì phải có sự nhường nhịn lẫn nhau nhiều hơn. Nhưng mà thấy có một điểm chung rất là hay là hai người rất là yêu công việc, cho nên là cái phần đó có thể là giao thoa được. Mình rất là muốn hai bạn cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhiều hơn. Rồi, cảm ơn bạn. Rồi hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với ngoại em và bạn thân với em trai. Ồ, có ngoại Có nữa gì hả? em nữa? Rồi cho chị gặp ngoại của em. Chào ngoại. Dạ chào ngoại. Xin chào chú Quyền Linh, Dạ. chào cô Cát Tường, Dạ. chào quý vị khán giả, chào bà bạn trai. Dạ con chào Phát. Tôi là bà ngoại của Lăng Thanh. Nhận xét về bạn trai thì tôi thấy bạn cũng chững chạc, nhưng mà hơi nhỏ tuổi hơn cháu ngoại tôi thì thấy cũng hơi khó. Tại vì cháu ngoại tôi từ nào giờ thường nói với bà ngoại là phải lớn hơn con ít nhất 4 tuổi. Nhưng mà cái duyên nợ thì cũng không biết làm sao. Thành ra giờ tùy cháu ngoại tôi. Ngoại bây giờ tuổi trẻ giờ á, năng động lắm. Những thanh niên bây giờ trẻ tuổi nhưng mà tài cao lắm ngoại ha. Gia nhập quốc tế rồi, tất cả mọi thứ rất là nhanh, thậm chí là già trước tuổi luôn á ngoại. Cậu đây nhỏ tuổi nhưng mà làm quản lý biết bao nhiêu con người luôn á. Ngoại ơi, nhưng mà con nhỏ tuổi nhưng mà con chắc chắn một điều là nếu mà hai chúng con đến được với nhau á, thì chúng con sẽ rất là hạnh phúc. Tôi thấy nhiều người bạn trai bạn gái bằng tuổi nhau thì khoảng 30 mấy 40 đó, bạn gái có thể cứng hơn.
Ngoại ơi ngoại, bây giờ hả là ta yêu nhau thì nhiều khi là con gái lớn hơn con trai cả chục tuổi luôn, nhiều lắm á ngoại. Dạ, thường thường con cũng vậy đó ngoại. Cũng nói là tùy cháu thôi. Vợ á, là cô gái làm đẹp á, là 40 tuổi nhìn giống như hai mấy vậy đó ngoại. Giờ công nghệ làm đẹp nó tốt lắm rồi ngoại, không bao giờ già đâu, phụ Có nữ gì giờ cứ không liên có hệ tuổi. chị Cát Tường làm đẹp cho trên mọi hình thức nhá không? Không có sao, đừng lo, ngoại yên tâm đi ngoại. Để hồi có hai bạn nói chuyện nhau rồi ngoại coi tính sao ha. Dạ, cảm ơn Dạ. ngoại. Rồi bây giờ mở rào cho hai bạn gặp gỡ nhau nào. Rồi, kéo rào. Cảm ơn quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Cào ráo ghê, hai bên xứng đôi, tướng cao dễ sợ. Tự nhiên em gặp anh này đẹp trai quá cái em hết muốn nói gì rồi. Hai đứa trẻ con chắc cao 1m9 2m không á. Đẹp tiềm ẩn, em phải nhìn lâu lâu mới đẹp dữ nữa. Em làm ở công ty bia luôn hả? Dạ đúng rồi. Anh có biết nhậu không anh? Nhậu hả? Nhậu thì anh có thể biết nhậu đó. Anh uống được bao nhiêu chai? Em uống bao nhiêu chai, anh uống bao nhiêu chai? Nếu mà em còn tỉnh để đếm được là chắc cỡ hơn 12 chai. Úi Trời trời ơi, sao em uống ít vậy? Thì là hai vợ chồng mình ý. Trời ơi, hai vợ chồng mình luôn. Quá dữ, quá dữ. Anh và em có thể nhậu cùng nhau được. Cái gì vậy, gặp nhau ta nói chuyện tình cảm vô cái rồi hỏi chuyện Bia nhậu bọt rồi. liền, thiệt tình luôn. Cảm nhận về người đối diện thế nào ha? Em ngoại hình dễ thương, xinh xắn. Anh cũng có thể là thấy hợp với anh á. Anh nhỏ tuổi hơn em nhưng mà nhìn anh chắc được. Tại vì em chỉ còn là mặt em trẻ hơn anh chút xíu là được rồi. Mặt anh già. Cười đuôi mắt nhăn hết trơn rồi thấy không? Đừng có làm đẹp cho ổng, còn mình phải mua đồ làm đẹp, thấy không? Ưu tiên của em là chồng phải làm đẹp cho vợ càng ngày càng đẹp. Lỡ mà mình có về chung với nhau rồi á thì anh phải luôn luôn ví dụ như là chăm sóc cho bạn gái hay cho vợ mình và hàng ngày khuyến khích bạn gái hay là vợ mình đi spa này nọ cho càng ngày càng trẻ lên, có được không anh? Anh hiện tại cũng đang làm marketing cho một cái thẩm mỹ viện. Đưa em tới làm không đó em, yên tâm đi em. Tự nhiên gặp anh em luôn á. Các bạn quan điểm về yêu đương, về hôn nhân thế nào? Quan điểm về hôn nhân của em á, em rất là thẳng tính. Khi mà mình có cái bất đồng về trong hôn nhân á thì mình thẳng thắn mình nói chuyện với nhau và mình cùng nhau giải quyết. Và nếu như mà lỡ mai này mà có một người thứ ba, ví dụ có một người thứ ba bước vào đi, thì anh cứ thẳng thắn anh nói với em sẽ cho anh đi. Nói chung là cái gì cũng phải thẳng thắn nói. Anh cũng mong như vậy, tại vì thí dụ mình có vấn đề gì xảy ra thì có thể là ngồi lại nói chuyện với nhau, chứ đừng có mà im lặng. Ví dụ như em hơi dữ rồi sao? Không, giữ anh tại vì anh có thể kiềm chế được cảm xúc của mình. Nên em yên tâm về vấn đề đó. Bây giờ cái chuyện đang ở xa nè, cái chuyện cưới nhau về ở chung khỏi nói rồi. Bây giờ đang yêu nhau nè, hẹn hò sao? Rồi mình hẹn hò sao anh? Nếu mình đến với nhau á, thì anh sẽ sắp xếp thời gian, anh có thể đi về thường xuyên, tại vì từ Sài Gòn về Tiền Giang chỉ khoảng 1,5 tiếng thôi. Rồi công việc của anh? Nếu đã yêu nhau rồi thì phải sắp xếp thời gian cho nhau chứ. Anh định là bao nhiêu, một tháng gặp em bao nhiêu lần? Cuối tuần em có được nghỉ không? Dạ được, nghỉ thứ bảy chủ nhật luôn. À, thứ bảy chủ nhật thì quá tốt rồi, thì mình có thể, anh có thể về quê, hoặc là em có thể, chúng ta có thể đi du lịch một cái Vũng Tàu hay một gì đó, thì anh cũng thích đi du lịch lắm. Em cũng thích đi phượt đúng không anh? Đúng rồi. Trên đường về quê của bạn Quyền là bắt buộc phải đi qua Tiền Giang, phải đi một Tiền Tiền Giang. Giang, qua bởi Bến vì Tre, đi Trà Vinh mà không có đường nào thoát hết trơn á, thành ra em đã chặn đường đi của cậu ấy rồi. Lấy nhau về, tiền bạc trong nhà ai quản lý? Ai quản lý anh? Tiền thì mình có thể mình ngồi lại nói chuyện với nhau rồi cùng nhau giải quyết. Còn em thì nghĩ là mình cứ gom một số tiền chung đi, sau đó thì hai người cũng có một số tiền riêng nữa. Chưa gì trơn mà đòi riêng rồi chung rồi tùm lum gì. Không có, nó hay đó chứ. Cái nào riêng là riêng, cái nào chung là chung. Bây giờ chung hoài đôi khi nó xảy ra rất nhiều mâu thuẫn. Thí dụ làm cái thẻ tên hai đứa, làm lương nhiêu là chính thức là bỏ vô đó. Cái ý kiến này anh nghĩ rằng một trong những ý kiến rất là hiện đại. Dạ đúng. Về con cái thế nào? Thích con trai con gái, quan điểm của mỗi người? Thì quan điểm của em thì không quan trọng con trai con gái, dù thế nào cũng là con của mình. Dạ em cũng có cùng quan điểm với ảnh. Trời, cái gì cũng cùng hết trơn. Hai vợ chồng mình Hai này hợp lắm á nha. Dân miền Tây hết mà. Thôi bây giờ bạn trai hát tỏ tình tặng bạn gái một bài đi, trước khi chúng ta quyết định là có bấm nút hẹn hò hay không. Anh hát một Chăm đoạn sóc. tặng em thôi nha, tại vì anh cũng không hát hay lắm đâu. Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ, dù là tưởng tượng thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, anh thấy cũng đủ rồi. Em thấy đủ chưa? Cảm nhận như thế nào em? Em không quan trọng về cái giọng anh hát lắm, nhưng mà quan trọng cái lời á anh. Cái lời thì anh hỏi em đủ chưa, chứ em thấy là cũng hơi đủ rồi đó. Đủ rồi thôi, anh lúc thôi.
Đặt tay vào nút bấm đi hai em. Cảm giác đủ là đủ, cảm giác yêu thương là đong đầy, cảm giác hạnh phúc là nó sẽ đến. Trái tim mình rung động, chúng ta hãy bấm. Không rung động, không cần bấm. 1 2 3. Hết thời gian. Xin mời hai bạn. Tại sao em không bấm? Tại trái tim em chưa có rung động á, em xin lỗi. Trái tim chưa rung động. Dạ. Anh nghĩ rằng cô gái bên kia là một cô gái rất là dễ thương, rất là năng động nữa. Nhưng có lẽ tim không rung động thì thôi, mình đành phải chịu thôi. Có lẽ hai đứa có duyên mà chưa có phận. Đừng buồn. Mình chúng nhau mình đã đến với nhau. Ê, mình hôm nay mình gặp nhau, mình là một người bạn. Đúng rồi. Rất vui được biết em. Rất vui được biết anh. Có thể là bạn trai đang còn chần chừ suy nghĩ một điều gì đó. Có thể cũng vì khoảng cách, có thể là vì tuổi tác. Khi mà nghe ngoại nói là cũng tuổi chưa có được đúng như ý em mong muốn. Nói chung là mình còn thiếu một cái nợ với nhau. Thì trước mắt mình cứ làm bạn với nhau trước đi đã. Và chúng tôi tôn trọng quyết định của cả hai bạn. Bạn gái cảm giác thế nào? Gặp bạn trai và nói chuyện vậy để là vui rồi. Và em gặp được tất cả mọi người ở đây là em cũng càng vui hơn nữa. Ở trên sóng truyền hình có hàng triệu chàng trai đang chuẩn bị bấm nút cho em, và cũng hàng triệu cô gái đang xem chuẩn bị bấm nút cho chàng trai. Đừng lo lắng, bởi vì quý vị biết không, chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò mỗi lần phát sóng như vậy có hàng chục triệu người đang xem. Sau khi xem xong chương trình, có rất nhiều người gửi thư về làm quen với các bạn. Hy vọng rằng hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình. Và trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, chúng tôi cũng có những cặp đôi không bấm nút với nhau, nhưng sau đó họ lại đến với nhau, và thậm chí có những cặp đôi chuẩn bị cưới nhau. Em hỏi chán chợt hơn, anh không có hơn nữa. Cô này có mấy cái định kiến cũng lạ lắm nha. Lóc chóc, tóc quăn rồi gì nữa, không thích gì nữa nói luôn, hơi luôn đi. Dạ thôi, anh nhiêu đó là đủ rồi chị. Đủ rồi ha, có cao ốm mặt lùn gì không? Tất nhiên là em phải chọn cao hơn em rồi. Cao hơn em. Cỡ mét 7 thôi. Em xinh vậy là sao em không có bạn trai? Tại sao vậy? Không phải ế mà lại là chào người tử tế tới rước thôi. Xinh quá. Em tự giới thiệu em tên là gì? Dạ, em tên là Nguyễn Thị Bích Phượng, năm nay 28 tuổi, quê em ở Long An vậy. Làm nghề làm tóc. Nghề làm tóc. Xin Dạ. mời bạn nam. Dạ. Xin chào anh Quyền Linh. Chào bạn. Dạ, xin chào chị Cát Tường ạ. Chào bạn. Dạ, em tên Huy, năm nay em 29 tuổi, làm nghề tài xế ạ. Dạ. Lái xe gì? Dạ, chạy ship anh. Chở ship lâu chưa? Được 3 năm anh. Đại hôm nay là em xin ship cho em được nghỉ để em đi Bạn Muốn Hẹn Hò, và ship đồng ý, ship nói cố gắng lên làm sao để có được một bạn gái về với ship đi ăn mừng đám cưới. Dạ. Phượng giới thiệu một chút xíu về mình đi. Dạ, ưu điểm của em á thì vui vẻ, hòa đồng. Em cũng có hay thích hát, cũng biết nấu ăn. Hát thể loại nhạc gì? Nhạc sến hay trẻ gì cũng có được chút chút. Rồi bây giờ mình tặng quý vị khán giả, tặng bạn bên kia một khúc đi, một đoạn nào Dạ, bạn dạ, thích dạ, nhất. em tặng chương trình một khúc trong bài hát Hãy Hát Lên nha. Rồi. Gió vẫn còn gọi mùa thu đến khắp trời, nắng vẫn còn gọi mùa xuân đến với đời. Này anh ơi xin đừng chớ lo âu, vì cuộc đời còn bao nắng ấm. Sông vẫn còn gọi bờ cát trắng biếng chiều, nước vẫn còn một màu xanh biếc thối nào. Dòng sông xưa vâng ngàn năm trôi mãi trôi hoài về biển lớn. Trời, cảm ơn bạn. Rất là dễ thương. Nghe hát xong rồi thấy sao? Dạ, hay lắm anh. Hay không? Đi lái xe cho sếp suốt luôn vậy đó hả? Dạ. Sếp có cho thời gian là quen bạn gái không? Dạ cũng có. Có rồi, quen được mấy người rồi? Quen nhiều nhưng mà có cái là không ai yêu mình hết đó. Sao vậy? Chắc xấu quá. Quê bạn là ở đâu? Dạ, em ở thành phố. Lái xe vậy rồi lấy vợ về rồi có lái cho vợ không hay là tiếp tục lái cho sếp? Nếu mà lấy vợ về thì có khả năng em mua xe chở vợ con đi chơi. Không lái cho sếp nữa hả? Dạ chắc nghỉ để làm, để mở ra kinh doanh chạy thuê dịch vụ anh. Dạ. Muốn vợ dữ chưa? Dạ chắc cũng lắm rồi đó. Được thì cuối năm nay luôn anh. Phượng, bạn muốn tìm một người bạn trai lý tưởng của mình là người như thế nào? Dạ, người đó phải coi như là chuẩn. Chuẩn là chuẩn gì? Coi như là không có lóc chóc á. Lóc chóc? Chững chạc vậy đó chị. Bởi tôi nghe từ lóc chóc tôi không hiểu. Là coi như cười nói sùm vậy đó. Coi như là vui quá trớn á, khi mà gặp những chỗ nào mà cần sự lịch sự. Dạ đúng rồi. Nói chung là mất lịch sự đó đúng không? Cái nào mình cũng vừa phải thôi, mình đừng có quá mức thôi. Mà cuối cùng là bạn nam bên đó có lóc chóc không? Dạ cũng điềm tĩnh lắm chị. Đi với sếp chắc cũng không có lóc chóc đâu ha. Mình không có thích cái điểm nào ở người đàn ông? Hút thuốc chị. Bên kia có hút thuốc không? Chút đỉnh chị ơi. Định Ngày mấy gói? Ngày nửa gói. Trời ơi, vậy là nhiều rồi đó anh ơi. Vậy anh sẽ giảm lại ngày 3 điếu. Mà anh có tóc quăn không vậy anh? Có quăng không anh Linh? Không. Anh Linh trả lời không kìa em.
Sao vậy? Tóc quăn sao vậy? Bạn hỏi vậy làm chi vậy? Tại em không thích tóc quăn lắm. Mấy người thường tóc quăn thấy em thấy hơi khó tánh chút xíu. Hơn là tóc anh không quăn, với em hỏi chán chợt hơn, anh không có hơn á. Cô này có mấy cái định kiến cũng lạ lắm nha. Lóc chóc tóc quăn rồi gì nữa, không thích gì nữa nói luôn, hơi luôn đi. Dạ thôi, nhiêu đó là đủ rồi chị. Đủ rồi ha. Dạ. Có cao ốm mập lùn gì không? Tất nhiên là em phải chọn cao hơn em rồi. Cao tại nhiêu? em cỡ 1m7 thôi. Em xin về tại sao em không có bạn trai? Tại sao ế? Không phải ế mà lại là chờ người tử tế tới rước thôi. Có tới rước không? Thì nếu mà bên đó đồng ý thì em cũng mang chầu cao tí rước. Hôm nay từ Long An mình lên đây mình có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ có mẹ em chị. Mẹ đâu? Dạ mẹ. Dạ chào cô. Dạ chào Quyền Linh và Cát Tường. Dạ mình có hối thúc Phượng lấy chồng chưa cô? Cũng có là vì ha. Phượng này cũng có tuổi. Dạ. Rồi cô thấy anh bên đó hợp. Mẹ thấy cũng được đó mà tùy con à. Cô có muốn hỏi gì anh này không? Cô phỏng vấn trực tiếp ảnh luôn đi cô. Thử coi qua một vòng phỏng vấn không? Dạ chào cô. Dạ, chào con. Trước tiên hỏi ba má con còn đầy đủ không? Dạ còn cô à. Dạ hả? Con là trai lớn hay là sao? Dạ con là Út à. Dạ hả? Dạ con được mấy anh em? Dạ con được 7. Dạ rồi được cô chấm con chỗ đó đó. Tại vì cô có 2 đứa con gái à. Dạ. Giờ nó là Út. Dạ. Rồi cô thấy con đồng là cô chịu liền hả? Dạ. Dạ con cảm ơn cô. Đó, như mẹ là trót lọt rồi đó. Hôm nay mình đi đến chương trình có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ có chị ơi. Ai đâu? Dạ cô em với em gái. Dạ chào cô, chào em. Dạ chào anh Quyền Linh với lại chị Cát Tường ạ. Bên kia là bác coi như là đồng ý là anh trai của em rồi đó. Còn riêng em thì em thấy chị Phượng sao? Dạ em thấy chị Phượng rất dễ thương á anh Huy. Em có muốn nói gì với chị Phượng không? Em nói là anh em cũng rất tốt. Với lại em gửi lời chào anh chị. Dạ cảm ơn. Cô thấy Phượng sao cô ơi? Quý ơi. Dạ. Cô thấy cháu bên đây dễ thương, đẹp. Dạ. Nói chuyện chính xác. Nói chuyện chính xác cái chỗ đó là quan trọng lắm luôn á. Em không thích điều gì ở người phụ nữ? Đừng có ghen quá anh. Em có ghen không? Dạ không. Em có gia trưởng không? Dạ không luôn. Ủa Huy ơi, Huy thích con gái ở miền nào Huy? Dạ miền Tây chị. Miền Tây là đây là đúng luôn rồi nè. Dạ. Bây giờ em còn có yêu cầu gì Em nữa coi hay được không không? nè? Để chị qua chị nhìn mặt là Dạ chào anh Quyền Linh. chưa kịp coi trước rồi. Coi nôn Thấy lắm. anh Sao? Sao? Anh thấy em thế nào? Dễ thương. Dạ cảm ơn anh. Có không thích điều gì ở người bạn trai không? Thì đó hồi nãy nghe bạn đó nói là không có gia trưởng là em cũng mừng lắm rồi. Xinh lắm. Nói nghe Dễ nè. thương lắm. Nhưng bây giờ lấy nhau về là ai giữ tiền? Nếu mà được cho phép thì chắc em. Để tiền hỏi bạn trai có Dạ. chuyện vậy không nha. Dạ chào chị. Chào bạn. Lấy vợ về ai giữ tiền? Em giao tài khoản hết luôn chị. Phải không? Mỗi tháng chào em 2-3 triệu đi làm được rồi. 3 triệu rồi giao hết Đâu 3 anh? triệu rồi hết rồi. Không có anh làm sao 3 triệu lấy 3 triệu chết á. Tài xế là vui tính nè. Đứng lên coi tướng coi. Trời ơi, cười không thấy tổ quốc đâu hết trơn á. Dễ thương ghê. Không quá. Thôi mình có duyên được rồi. Cái quan trọng là mình chịu đưa tiền cho vợ giữ là được rồi. Dạ cảm ơn chị. Chúc mừng em bữa nay đã chọn được vợ. Dạ. Chị bấm giùm luôn. Dạ. Chị bấm về em chọn chị rồi. Chị thấy rất là chân thành. Chịu đưa tiền cho mình giữ là được rồi. Rồi, chúng ta sẽ kéo màn lên. 2 phút, bắt đầu. Rồi em chào anh. Chào em. Trời em đẹp hơn chị Cát Tường nữa. Dạ. Anh nói vậy là hơi quá rồi. Không có đâu thì mình có sao nói vậy mà. Thì anh cũng là người miền Tây nên nói là chứng rất thật thà. Dạ. Coi cái bụng như cái trống kìa. Rồi. Chắc anh thường đi nhậu lắm hả anh? Không có em tại vì ăn no nhiều ngồi trên xe không mà đâu dám xuống xe đâu. À vậy hả? Anh làm bao lâu rồi? Lái cho công ty được 3 năm em. Thôi mình bấm nút đi. Trời ơi. Trời. Con ta đâu dễ vậy, tự nhiên cầu hôn chưa chứ. Nôn dữ vậy. Phải hỏi để cho tao tìm hiểu người ta có bấm hay không chứ. Thấy ảnh có xấu trai không? Dạ cũng được thôi. Cũng được hay cái bụng bự có vấn đề gì không? Dạ không. Không giảm cân tập thể dục chị. Mấy người bụng bự mệt lắm. Không có, mốt em về em cho đi thể thao chị. Đi thể thao, thể thao mắc chạy xe cho sếp sao đi thể thao được? Không có, lúc đó phải còn có thời gian dành cho em chứ Làm đâu gì mà mà chạy chưa cho chơi sếp binh được. dữ vậy? Biết đâu mai mốt em chuyển qua nghề kinh doanh cho ảnh sao chị? Rồi bây giờ lấy chồng có chịu lên thành phố làm dâu không? Dạ chồng ở đâu thì em ở đó thôi. Rồi thôi hai người nhắn chuông đi. Anh Linh đếm 1, 2, 3 đi anh. Rồi em bấm nói em đã đồng ý rồi. Hả? Dạ. Nụ cười này gian lắm nè. Suy nghĩ kỹ nha em nha. Không có em nhìn em cũng biết nữa Chị ơi, chị. chị làm mai cho em mà sao chị nói em vậy? Ủa ai biểu chê bà Mai? Chị nói sao em đừng có phân tâm nha.
Bây giờ giữa anh với em, giữa hai mình nói chuyện đã, mình đã đến hẹn hò, mình đừng phân tâm gì cái chuyện Không nói không gì không, nữa. cái đó là chị Cát Tường nhắc chừng em đó, nhưng mà em nhìn thấy cũng có chút chút. Tại vì á, nói chung á là em cũng không thích nghề tài xế lắm, đi nhiều quá. Với em cũng nghe nhiều người nói là cũng hay có người này người Không, kia anh vậy đi đó. nhiều, nhưng em mà không khi thích. mà anh đi làm không phải là giống như là dạng tài xế khác, ta đi xa, còn này anh đi là làm có giờ có giấc. Ví dụ sáng 8 giờ làm thì 5 giờ anh về, chứ không có đi đâu nữa hết. Chừng nào đi tỉnh thì anh báo cho anh biết. Hết thời gian. Hết giờ. Suy nghĩ kỹ nha, rồi quyết định nha. Hóp cái bụng vô một chút để ta quyết định nè ông ơi. 3 2 1. Chúc mừng hai bạn đã bấm nút ha. Nắm tay nhau một cái coi có khác nắm vô lăng không? Em không? Nói gì với mẹ trước đi. Dạ thưa bác, nếu mà được thì xin bác sang thăm con về, con thưa ba mẹ con để cho hai chúng con thực hiện hôn nhân. Hôm nay mặc áo xanh, em mặc áo xanh mà cái cặp áo gói này cũng màu xanh. Dạ, cái này là tối hôm qua em làm. Em có tặng cho tất cả mọi người, em tặng cho anh để anh dùng thử coi nó. Tại em thích dầu bếp, em thích làm. Em rau câu cũng màu xanh luôn. Dạ. Mà màu xanh là gì? Màu xanh hy vọng. Để riêng một hộp cho anh, một hộp chị Vân. Rồi cảm ơn em nhiều nha. Chắc anh vô không còn đâu, mấy nhỏ nó ăn hết trơn. Dạ không, em có đầy đủ hết. Vậy chứ chi phần hết anh. Dạ em gửi phần hết riêng Trang, luôn. Thúy, Nga ăn hết trơn. Dạ. Thư kia. Em với anh á thì thôi anh dùng trước đi, tại Đứng ra giữa các bạn ra giữa các bạn. Dạ tại tặng cho anh. Anh dùng đi coi ngon không? Đây để em lấy cho. Rồi em mời. Rồi dạ, anh cảm nhận đó. Chắc không ngon cũng phải khen ngon. Sơ sơ về lý lịch trích ngang của mình cho nhà gái nghe đi. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và MC chị Hồng Vân, chào khán em. giả trường quay. Em tên là Phạm Vĩnh Tuấn, sinh ra và lớn lên ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Em nói lớn lên việc, chút được không Cơn Tuấn? làm việc tại nhà luôn. Bây giờ nói lớn lên một lần nữa nè, Dạ. cho bên kia nghe luôn nha. Dạ. Rồi Dạ. xin mời. Dạ, em tên là Phạm Vĩnh Tuấn, sinh ra và lớn lên tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Tuấn bao nhiêu tuổi? Dạ em sinh năm 78, năm nay 43 tuổi. Tuấn hiện nay làm ở Khánh Hòa luôn hả? Dạ. Làm công việc gì? Dạ em sửa xe máy, làm tại nhà. Tại nhà rồi mở cửa hàng sửa xe máy luôn. Dạ. Đây là cái công việc, cái nghề mà có thể nuôi sống chúng ta hoài luôn á. Bởi xe máy, lượng xe máy rất là nhiều ở Việt Nam ha. Dạ. Là Tuấn vô lúc nào? Tuấn vô Dạ. Em đang ở Khánh Hòa luôn hả? Dạ em ở Cam Ranh á, Khánh Hòa, Cam Ranh chị. Vậy đó hả? Là em mới vô á hả? Dạ em mới vô hồi tối. Vậy á. Rồi còn Cưng em nói đi nào. Em giới thiệu về mình đi. Dạ lời nói đầu tiên thì cho em xin gửi lời chào đến tất cả quý vị đang có mặt tại phim trường hôm nay. Dạ em xin chào chị Hồng Vân. Chào em. Em xin chào anh Quyền Linh và anh bạn trai bên kia. Chào em. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Thị Thu Sương, em 42 tuổi. Dạ hiện tại công việc của em là em bán đồ ăn sáng, bún thịt nướng, nem nướng với lại cơm sườn. Và em bán nhiều món ăn lắm, nếu như khách alo trước thì em sẽ ship tận nơi chẳng hạn như là bò nướng lá lốp, lỗ tai heo, Và tất đang cả. ở đâu? Em bán ở đâu nè? Dạ em bán ở kế bên Ủy ban Nhân dân phường Linh Xuân. Dạ ở Thủ Đức. Thủ Đức phải không? Dạ Linh Xuân, Thủ Đức. Dạ. Gần nhà chị để chị order nha. Dạ. Số điện thoại? Dạ số điện thoại của em là 0907 838 606, thì chị gọi trước cho em để em chuẩn bị cho chu đáo. Rồi 0907 0907 nói 838 606. 0907 Dạ. 838 606. Em có ship đi Khánh Hòa không? Rồi bây giờ thì mình nói một chút về ưu khuyết điểm rồi. đi nghe. Dạ. Ưu khuyết điểm đi. Dạ ưu điểm của em hả? Thì nào giờ em chưa bao giờ tự khen mình. Hôm nay thì em thấy thì em rất là thích nấu ăn, thích vào bếp. Dạ em thường xuyên lên YouTube đó, em xem món này món kia rồi em làm. Có khi á em làm cái món bánh này mà cuối cùng cũng thành bánh kia. Nhưng mà em vẫn thích làm. Em làm chừng nào được thì thôi. Hôm nay em cũng có chút món rau câu để chút gửi cho anh ăn lấy thảo. Dạ
không có dành riêng cho anh chị nữa. Trời nhưng mà vậy không đó. có được mê lên đây. Dạ. Rồi cảm ơn Rồi gái còn cái nhiều khuyết nha. điểm thì sao? Dạ, khuyết điểm của em thì em nghĩ là em hơi nóng tánh. Tại vì nếu mà em nghe cái gì đó người ta nói không đúng mình, hoặc là cái gì đó mình thấy không hài lòng thì em hay nói lại liền. Nói đúng lại không? liền. Em thấy là em cũng đang khắc phục. Tại vì cái tánh của em sống á, chủ yếu là thật thà, nghĩ sao nói vậy. Mình cứ sống thật đi, đừng có giả dối. Dạ. Mình không có kềm hãm được cái cảm xúc của mình. Dạ. Bực Thì, là phải bực đúng không? dạ, nhưng mà em thấy cái đó thì cũng không có hay lắm. Em cũng cố gắng em kiềm chế lại. Dạ. Rồi. Xin mời nhà trai ạ. Khuyết điểm của mình nói cho nhà gái nghe. Dạ, ưu khuyết điểm của em là cũng hơi nóng tính. Nóng tính luôn. Dạ. Có tật xấu là khuyết điểm là hay hút thuốc. Hút ngày thuốc. hút nửa gói. Rồi với hơi bị giận lẫy. Bị gì? Giận lẫy hơi nhiều. Giận lẫy hả? Dạ. Lúc giận cứ ưu điểm là biết nấu ăn, làm công việc nhà, ví dụ như điện nước, đồ gia dụng làm được hết, và nấu ăn nhiệt tình, hòa đồng. Thể dục thể thao cũng có. Nóng nhất á là dạ, Tuấn làm gì? Dạ em nóng nhất là em không có đánh ai, em làm gì em chỉ thấy cái chân gì em đé chân em vô cái đồ đó, đầu chân em vậy. Để cho nó hết nóng nè hả? Dạ. Gặp cái gì nóng mà đá vô cho nó hết. Cái này cũng được. Kiếm đá nào cứng cứng nha, đừng có đá mấy người mềm mềm nha, còn người ta cũng hay đó chứ. Tức là mình sẽ tự mình làm đau để mình tỉnh lại, mình không nóng nữa. Cái đây cũng là một phương pháp. Rồi. Bây giờ cái đường tình duyên của mình sao nè? Dạ, đường tình duyên của em hả? Thường thì người ta nói là mối tình đầu là mối tình dang dở. Nhưng mà thường thì đến 18, 19 tuổi hoặc là 20 hay mấy. Còn với em thì 39 tuổi. Dạ. Mới là mối tình đầu? Dạ, mới là mối tình đầu. Rồi em cũng có tìm hiểu nhưng mà cũng gần 1 năm rồi chia tay. Rồi xong em quen một bạn mới cũng tìm hiểu cũng 1 năm rồi cũng chia tay luôn. Đến nay là 3 năm. Dạ. Có nghĩa là em mới biết yêu năm 39 đó. Dạ, đúng không? Mà năm nay là em 41. Dạ 42. 42. Dạ. Em chia tay 3 năm. Chia tay 3 năm rồi. Có như yêu 2 năm rồi xong rồi làm biến yêu quá nghỉ luôn. Dạ tại vì hay là em thất vọng, hay là em cảm thấy em không muốn yêu nữa? Cũng có chút không còn tự tin. Tại vì em thấy em thấy là em quen sai cái người đó, cũng như là gọi là lăng nhăng đó chị. Dạ là em thì cái tính em nghiêm túc. Ví dụ như quen là phải quen rõ ràng, không hợp thì chia tay. Chứ em không thích là quen một lần 2-3 người. Không thích bắt cá hai tay. Rồi lý do chia tay là như vậy. Ok. Rồi xin mời nhà trai ạ. Đường tình duyên của Tuấn thế nào? Dạ em thì cũng có một đời vợ ly hôn cũng năm 2010. Đã 11 năm rồi. Dạ. Có mấy người con rồi Tuấn? Dạ một cháu, con sinh năm 2004. 2004. Dạ. Là 10 mấy tuổi rồi đó. Dạ. Trai hay gái? Dạ một cháu gái. Bây giờ ở với ai? Dạ ở với mẹ. Còn Tuấn ở Khánh Hòa là ở với ai? Dạ em ở riêng mình. Riêng mình. Dạ. Ở nhà riêng hay là? Dạ ở nhà riêng. Nhà riêng luôn. Dạ. Ba mẹ ở gần đó không? Dạ ba mẹ cũng gần. Rồi bao lâu mới gặp con một lần? Con thì lớn lâu lâu thì nó về thăm ba. Khoảng thí dụ như chủ nhật học thứ bảy thì cháu với con có về. Còn có nghỉ học thì nó chạy xe. Nghĩa là Tuấn ở một mình 10 mấy năm nay rồi. Dạ. Rồi đó là đường tình duyên các bạn. Bây giờ nhà gái, bạn muốn tìm một nửa mảnh ghép của mình thế nào? Có thể chia sẻ cho bên đây để xem được không? Dạ thường thì ông bà xưa người ta nói là em chào anh. Ông bà xưa người ta nói là cái gì cũng phải tùy duyên. Nhưng mà lên đây thì em cũng phải nói một vài ý là anh đừng có gia trưởng. Nhưng mà thường cái gia trưởng là nó phụ thuộc cũng nhiều yếu tố lắm. Nóng tính nè, rồi có chút ích kỷ nữa. Đó thì em rất là sợ. Phải nói là em ám ảnh. Rất ám sợ ảnh luôn. Dạ. Có gia trưởng không?
Anh không có gia trưởng đâu em, mà anh cái tính anh nóng cũng dễ lắm em. Mỗi lần anh nóng là em cứ đưa con gối bông mà anh đá là xong hết rồi. Em đừng có đưa cái ghế hay cái tivi là được à. Dạ. Tội nghiệp con gấu bông quá. Dạ nhưng mà anh bắt buộc phải làm hành động đó. Không, cái đó thật sự nóng quá đó. Người ta có thể làm cái gì đó với một cái gì đó, cái cây cái gì đó, thì cái điều này nó cũng sẽ xóa đi bớt cái nóng. Nhưng mà em nghĩ là ví dụ như đập đồ thì em cũng thấy không có hay. Này anh đâu có đập đâu. Anh đá Anh đá vô cái cây gì đó thôi. cái truyền hình hay là cái nhiều Có đá cái vô làm truyền cái hình gì không? đó công Dạ sức không, mình đá làm vô ra cái mà chân mình nào phá đâu cho đau vỡ chân thì nó mình không rồi hay vậy. chị. Anh đá vô cái cây cái gì, cái gốc cây cái gì Dạ. nó cho nó đau chân thôi. Thôi nếu mà đau chân anh thì cũng đau lòng em, đừng làm vậy. Em Thấy nghĩ không? là Dạ. em Cảm nghĩ ơn là em. anh giận á thì anh Dạ. nên đi đâu đó đi chứ tại vì em nghĩ là em cũng nóng tính mà anh cũng nóng tính, phải hai cái đó mà đụng Thì nhau chắc chết, cho Chút nên xíu là hai người bàn với nhau. Dạ. Nha. Bàn Thường với á nhau. có người ta nóng tính ta hay ăn á, ăn nhiều quá thì hiểu rồi ha. Dạ. Thì giống như chị Hồng Vân chỉ nóng là chỉ ăn thôi. Hồi nào vậy đơm đặt nữa, tôi kiện ông đó nha. Ông bị gì vậy? Cái này sao gì chiếu sao bị đơm đặt quá trời. Còn em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ, một nửa yêu thương của em á thì được một nửa như anh Huyền Linh là hạnh phúc với em. Em biết ông có cái gì, ông biết Dạ, em biết ông có cái gì mà em đợi nữa. Anh Huyền Linh làm Ông nóng tính là ông cũng hay giọng một cái gì đó đó. Cái rào này nè làm lại 2-3 lần rồi đó. Mỗi lần ông bực chị đó là ông đá mà rớt hết mấy cái nhụy ở đây luôn. Dạ thôi nếu mà không kiềm chế được cái bực tức đó thì cố gắng châm chế đi, tại vì không đánh mình là được. Dạ đừng đụng tới mình là được, tại vì em rất sợ đòn. Nhưng mà bây giờ cái điểm yếu của em sợ đòn á thì mai mốt đừng ăn hiếp em nha. Đừng có thấy cái điểm yếu của em như vậy rồi cái tao quýnh mày nha, tao quýnh mày đó. Em rất là sợ. Chị coi thử sợ. đối tượng nam bên đây là coi có cái trai người ta hiền lắm mà nha. Dạ. Người ta coi vậy chứ hiền khô à. Ơi cái này là em chắc em không bao giờ mà gọi là gì đó làm đau đối tượng trước mắt đâu ha. Dạ. Có đau bản thân thì có đúng không? Dạ, nhìn hiền khô à. Thường á mấy người mà người ta có cái xu hướng tự làm đau bản thân á. Tên gì em quên rồi. Tại vì người ta sợ cho nên người ta mới không làm điều đó. Ta mới tự hành bản thân mình. Nhưng mà mình mà thương chồng mà chồng mình vậy á chịu không có nổi đúng không? Dạ đúng rồi chị. Đúng rồi. Chị. Em thấy đứt ruột chưa? Dạ. Em đau là cổ đau hơn. Dạ. Thấy thương ha. Dạ. Bạn gái bên đó tên gì quên rồi. Dạ em tên Sương nhưng mà tên Nhung là cũng từ bé luôn, tại vì cái bây Sương giờ muốn đặt tên là Sương hay là Nhung? Dạ kêu cái nào cũng được. Sương đi. Anh muốn kêu cái nào cũng Giọt được. Sương Nhung cũng được mà Sương cũng được. Sương Nhung. Em nhớ tên bạn bên đây không? Anh 44 á, chị nhớ tuổi thôi chứ. Anh nói anh 43, anh Anh sinh tên năm là- 78, lớn anh hơn tên em là 1 Tuấn. tuổi. Anh tên là Tuấn. Dạ. Dạ. Bên kia là Sương nha. Sương. Tuấn Sương. Rồi em muốn cái người bạn gái của mình á có một cái ngoại hình như thế nào không? Em có một cái ngoại hình cụ thể nào mà em mong muốn người bạn gái của mình giống vậy không? Dạ em thì ngoại hình của bạn gái thì sao cũng được, dễ nhìn và gọn dễ nhìn thôi, chứ cũng không có đòi hỏi gì mà cao thấp hay gì hết, vừa người được thôi. Dạ. Nãy giờ nghe tâm sự cái ưu cái khuyết của bạn này thì thấy là có phù hợp với mình không? Dạ em thấy cũng phù hợp đó. Cũng phù hợp. Dạ. Anh nói thật nha anh nói thật lòng nha. Thật mà. Dạ. Em về với anh em ở em sẽ biết mà. Dạ. Nhưng mà anh cũng phải rộng rãi một tí nha, tại vì Ok, em rất em- sợ người đàn ông keo kiệt các chị, tính toán á. Dạ. Tức là mình em sợ lắm. mình xài lớn không? Có nghĩa là mình Dạ. có keo kiệt không? Dạ không keyboard luôn chị. Không keyboard luôn. Dạ. Dạ. Không Anh có keyboard. chửi thề không? Có chửi thề không em? Có lâu lâu không có một cái. Có hai chứ ông cái. Quyền Linh Dạ, ông chửi có. hoài chứ gì. Dạ. Thế ví dụ Cũng có như vậy. lâu lâu mà có chửi một miếng chứ đừng có Nhiều mở khi nổi nói điên quá. nói ra câu cái chửi. Không, cái chửi chửi thề anh là chửi vui em, chứ không phải là chửi chửi vui á. Anh hai đứa đang vui cái chửi Đúng thề. rồi. Dạ, chửi vui vậy á, chứ không phải là chửi. Sáng nay Hồng Vân mới nói xấu tôi hoài nha. Thì đó thì bị đơm đặt nó tức vậy đó Linh. Người ta không có cái đơm người ta hoài, cho nên là tôi cho ông biết cái cảm giác đó đó, hiểu không? Rồi em đi với ai? Dạ em đi với anh trai và bạn thân. À trời ơi đây biết Giống là y anh chang trai luôn giống ha. quá. Mời anh trai. Chào MC Viền Linh và chào chị Hồng Vân.
Em là anh trai của bạn Tuấn. Mình nhìn qua đây thấy bạn nữ cũng rất là dễ thương, được, và bạn cũng chưa có gia đình thì mình thấy cũng ok. Rất mong là hai bạn cho nhau cơ hội để mà tiến tới, cho giờ tuổi này thấy cũng lớn lắm rồi. Lớn rồi đúng không? Dạ. Cho nhau cơ thì hội có cuộc sống và gia đình nó sẽ ổn định hơn. Rồi cảm ơn em. Em còn một điểm, em 42 tuổi rồi. Tuy là em chưa có gia đình, nhưng mà nếu mà hợp nhau á, tìm hiểu hợp nhau á, thì anh có nghĩ là sẽ sinh thêm con hay không? Và với em á thì em nghĩ lớn tuổi thì em không biết là như thế nào, cái đó là em không biết. Cái đó là chút xíu hai đứa chút bàn xíu nhau. hai người bàn hỏi hai đứa nha. ngồi trực tiếp bàn với nhau luôn. Rồi Em bạn gái yên đi tâm với đi, ai? 50 mấy cũng có cũng có con được, yên tâm. Rồi em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ của em. Dạ chào mẹ. Mời mẹ. Rồi, chào bác. Mời mẹ phát biểu đi ạ. Hello, tôi xin chào Quyền Linh với lại cô Hồng Vân. Tôi cũng lớn tuổi rồi, mà bữa nay được chương trình cho phép lên ngồi đây thì tôi thấy cũng là rất là hân hạnh. Đó, tôi xin chào tất cả quý vị có mặt trong cái trường quay bữa nay. Theo mà tôi nhận xét hồi nãy giờ thì theo sự suy nghĩ thành thật của tôi thì tôi cũng để là tùy ý con nó lựa chọn, tại vì nó cũng hơi đứng tuổi rồi. Thì cái nguyện vọng là cầu nguyện cho con nó gặp được cái đối tượng cho nó hợp, rồi có phúc hậu, nó lo làm ăn, nó biết thương vợ con, lo gia đình, lo tương lai. Là hai đứa mà nó sau này mà nếu mà tùy theo duyên tiền định đó, là bữa nay gặp nhau thì bậc làm cha mẹ là muốn cho con mình nó được hạnh phúc, nó lo, nó đâm vợ đâm chồng, mà tát biển Đông cũng càng, nó ở với nhau được cho tới già. Nhưng mà mẹ thấy bạn bên đây mẹ ưng mắt không? Thì bây giờ thấy là thấy vậy, chứ nhưng mình cũng đâu có biết ngày mai nó ra làm sao. Giống như cái bản nhạc mà kế ra đó. Vậy là coi như để tùy cho con ha. Tùy hết, tùy cơ duyên của trời định. Con thương ai là mẹ ủng hộ ha. Dạ. Nhưng mà đây có gia đình rồi, bác có ngại gì không? Cái đó thì cũng còn để hai đứa nó thời gian nó tìm hiểu với nhau. Chứ còn bác làm cha mẹ thì cứ nói chứ cái con nó thương ai thì mình thương người đó thôi. Đó thì nó thương đâu gã đó hả? Con gái mà. Thương đâu gã đó. Rồi, cảm ơn mẹ. Rồi. Bây giờ cho hai trẻ gặp nhau đi. Mở rào. Mở rào kìa. Nè em. Dạ. Bắt đầu đi Tuấn. Dạ em chào anh. Anh chào em. Tặng quà đi nào. Anh từ xe thì cũng không về. Nó lớn lên Tuấn. Để tặng em bó hoa. Anh căng thẳng quá, hình năm bắt tay đi để. Anh luôn đó. Dạ bó hoa đẹp quá à. Bó hoa này thật sự là rất là đẹp, em rất là thích. Mà một người thích hơn nữa là mẹ của em. Dạ. Tặng mẹ đi. Dạ anh có thể đến tặng mẹ em. Đúng rồi, hay quá. Mẹ. Nào, đây nè Tuấn. Mẹ của Sương là 80 tuổi rồi đó. Dạ. Cháu xin thay mặt cháu tặng bác bó hoa. Trời, hoa đẹp khỏe quá. tốt mà. Dạ. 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 Đây là mẹ món... để cái ly ở đằng sau. Dạ, đây là món quà của em tặng cho anh. Anh cảm ơn hôm em. nay á, là em nghĩ là chắc là duyên quá anh. Tại vì á, em đi siêu thị á, nguyên ngày á, em chọn quá trời mà em không biết mua cái gì. Em mua ngay cái cặp áo gối cũng màu xanh luôn. Hôm nay mặc áo xanh, em mặc áo xanh, mà cái cặp áo gối này cũng màu xanh. Dạ, cái này là tối hôm qua em làm. Em có tặng cho tất cả mọi người, em tặng cho anh để anh dùng thử coi nó. Tại Rau em thích câu dầu cũng... bếp, em thích làm. Em rau câu cũng màu Sẵn xanh đây. luôn. Dạ.
Mà màu xanh là gì? Màu có xanh hy vọng. để riêng một hộp cho anh, một hộp chị Vân, một hộp. Rồi, cảm ơn em nhiều nha. Dạ. Chắc anh vô không còn đâu, mấy nhỏ nó ăn hết trơn. Dạ không, em có đầy đủ hết. Vậy chứ chia phần nó ăn hết trơn. anh. Dạ em gửi phần hết riêng Trang, luôn. Thúy, Nga ăn hết trơn. Dạ. Thư kia. Em với anh á thì thôi anh dùng trước đi, tại Đứng ra giữa, các bạn ra giữa đó các bạn. Dạ tại tặng cho anh. Anh dùng đi coi ngon không. Đây để em lấy cho. Rồi em mời. Rồi dạ, anh cảm nhận đó. Rất ngon. Chắc không ngon cũng phải khen ngon. Rồi ngồi đi cưng. Hai đứa ngồi lo tranh thủ tâm sự về chuyện dạ. tương lai rồi này kia, Dạ. con cái rồi đó. Dạ. Kia mấy đứa ăn rau câu đi nha, hỏi, Trang, Thúy, với Nga, anh Như, không? Thư này kia, rồi Nhân này kia, Tèo rồi. Em có gì hỏi với anh rau không? câu riêng. Em nghĩ là mình bây giờ ở đây cái thời gian ngắn quá, mà chuyện duyên nợ là chuyện trăm năm, mình ở lâu dài về sau, cho nên là mình không có nói được cái điều gì ở đây hết. Quan trọng là lúc gặp nhau có hợp nhãn với nhau hay không. Thì em nghĩ nếu mà thương nhau á, người ta chấp nhận khuyết điểm của người đó hết, người ta chấp nhận hết. Chứ bây giờ theo chương trình á, mình cứ ra yêu cầu này nọ thì mình theo cái bài bản thôi, em nghĩ vậy. Dạ. Tuấn thấy Sương như thế nào, cảm nhận đi Tuấn? Dạ em thấy cũng được. Cũng được ha. Quá được. Dạ. Sương thấy Tuấn sao? Hồi sớm theo em nghĩ là em kêu em nóng tính. Vậy thì khi em nóng tính là em có làm gì anh không? Em có đánh anh không? Không. Không. Tại vì em sợ bị đòn cho nên em đâu có đánh. Dạ. Em sợ cái gì là em né cái đó. Dạ. Em thấy em nhìn anh, em thấy anh cũng trầm tính đó, đúng không? Đúng rồi. Có trầm tính không? Đúng rồi. Thì anh cũng hiền á má. Con thấy anh cũng hiền á. Thật sự là con thấy anh cũng hiền. Nhưng mà cái điều mà ở xa, mẹ em thường nói thì ở xa sợ bị ăn hiếp, sợ con gái bị ăn hiếp á. Dạ mẹ rất là sợ, nhưng mà em nghĩ là chắc anh không làm điều đó đâu. Tại vì với lại khi mà em cảm thấy em cái điều gì đó mà em chịu không nổi á, thì em sẽ âm thầm em ra đi. Dạ em ra đi, chứ em không có để cho nó tùm lên, nó gọi là nó rối lên. Dạ. Tuấn nói đi Tuấn, có ăn hiếp không? Em thì em ở trong này là em ở chỗ nào em? Dạ em ở em quê của em ở Linh Xuân, Thủ Đức luôn. Thì mỗi buổi sáng á, lúc đầu thì em định mua tặng anh cái đồng hồ á, rồi em dặn sẵn 3 giờ rưỡi sáng. Rồi mỗi ngày em 3 giờ rưỡi sáng là đồng hồ reo em dậy, thì em tính tặng cho anh để anh biết là cái giờ đó mọi người đang ngủ say thì em phải thức dậy, em nấu cơm, em lên chợ em bán. Và em bán tới đúng 8 giờ là em dọn. Rồi về thì em hay lên, em khỏe thì em lên tiệm nail tóc của em trai em á, em phụ làm. Rồi đôi khi em cũng đi hát á. Em cũng đi hát, đến chùa hát, hoặc là ai mời thì em cũng hát. Nhưng mà em cũng kén lắm. Em cảm thấy cái tiệc đó ông bầu show đó hiền hay như thế nào á, thì em đến em hát. Em hát văn nghệ á? Dạ. Em hát bolero, dân ca đồ. Anh có thích không? Anh thì anh rất thích hát, nhưng mà anh hát không hay, anh hát rất là dở. Nhưng mà anh rất thích nghe hát, và anh rất thích nghe hát. Một người hát mà có một người nghe là ok. Yêu cầu đi, Tuấn thích dòng nhạc gì đó, ca cổ hay bolero? Em thích cái hát những cái bài nào mà em thích thì anh đã thích không cần thiết đâu. Dạ, nghĩa là em thích là được rồi. Dạ thì nói chung đến chương trình này thì em cũng chuẩn bị nhiều bài hát lắm. Có một bài em cũng tự biên theo cái bài hát là người tình đang đến á. Bài hát là người tình không đến á. Em chuyển lại là người tình đang đến. Với lại một đoạn ca cổ, anh có thích ca cổ, với lại một đoạn của bài bolero vậy đó. Nếu mà anh thích cái bài nào thì em hát vậy đó. Bài gì anh cũng thích, nghĩa là giọng hát là anh của em là anh thích rồi. Em thích bài nào em hát tặng cho anh. Đúng rồi, em thích thì em cứ hát tặng anh. Vậy để em hát ha. Bây giờ Tuấn đứng lên nắm tay cô gái, đứng lên hai người nhìn nhau hát đi. Em sẽ hát bài Người tình đang đến. Nhìn Tuấn hát kìa Sương. Đi hát không có rung chị, thật sự đi hát không có rung, nhưng mà tới đây
căng thẳng quá. Trời, ảnh run hơn con á. Ảnh run hơn con nhiều luôn. Dạ. Tôi quên biết anh xưa một chương trình hẹn hò. Hôm nay giữa bao người ngại ngùng chỉ nói đi anh. Tình chưa thành lời vì còn ngại tình gian dối. Rồi ta đã quên nhau và cho nhau những thật lòng. Trở lại ghế nóng chúng mình không cần hỏi nhiều. Bao nhiêu ước mơ đầu rồi chìm theo nước trôi mơ. Tự nhiên cái em hay đó. em quên lại rất không? hay em. Dạ rất hay. em xin hát lại. Trở lại ghế nóng chúng mình câu không cần hỏi nhiều. Con tim sẽ trả lời chuyện tình ta sẽ ra sao. Hồi hộp đó là cái cảm xúc thật đó. Dạ. Nhiều khi đứng trên sân khấu gì mình không có rung đâu. Tuấn sao nói gì Vậy, gái đi. ta hãy cùng đặt vào ngày nút bấm. Và sau tiếng 2, 3 cùng cho nhau cái bật đèn. Rồi, anh bây giờ dạ. nè, Dạ. em hát lại từ đầu tới cuối để chương trình thu cái bài đó nha. Coi Dạ, như đúng rồi, đúng rồi. rồi. Nhắn Dạ, cái nút bấm Đúng đó, rồi. bấm nút. Rồi hát lại từ đầu đi nào. Hát từ đầu đi nào. Bắt đầu. Tôi quên biết anh xưa một chương trình truyền hình. Hôm nay giữa bao người ngại ngùng chỉ nói đi anh. Tình chưa thành lời vì còn ngại tình gian dối. Và ta đã quên nhau và cho nhau những thật lòng. Chuyện yêu đương thương thương nhớ nhớ lạ thường. Chị Vân và anh Linh kết duyên mình đến với nhau. Dưới là người nhà, xung quanh là khán giả. Tất cả mọi người đều nhìn về đôi ta. Trở lại ghế nóng chúng mình không cần hỏi nhiều. Con tim sẽ mách bảo chuyện tình ta sẽ ra sao. Vậy ta hãy cùng đặt vào ngày nút bấm. Chờ nghe tiếng 2, 3 cùng cho nhau cái bật đèn. Dạ. Hay quá. Tôi thấy sao nè, Tuấn nói với Sương nghe đi. Dạ, em thấy người cũng đẹp mà giọng hát cũng rất là hay. Mê chưa? Bây giờ mê chưa nè? Mê là mình nói mê à? Dạ mê. Thật sự á là em chụp hình rất là an ảnh. Rất là nhiều người đeo đuổi em, nhưng mà em nghĩ là họ đến với em vì họ nghĩ là em đẹp giống như trong hình. Nhưng mà thật sự nếu mà buông cái lớp trang điểm này ra thì em rất là xấu. Cho nên là anh đừng có nghĩ là đối diện là em đẹp như vậy nha. Em không có đẹp. Em đã đứng đây là đối diện là anh đã biết rồi. Dạ. Đâu phải là trong hình đâu. Dạ. Dạ. Trời. Bây giờ nói đi, bây giờ nè, xa như thế thì thế nào Tuấn? Em có thể thuyết phục. Nhà Tuấn có mặt tiền đó, về đó bán cơm cũng ngon lắm đó. Ở ngoài đó làm sao. Trời, nhà anh có mặt tiền nè. Em có thể về bán cơm, anh sửa xe. Hồi xưa là sửa xe máy. Nói đi Tuấn. Tuấn nói đi, Tuấn thuyết phục. Anh thì ở đó thì ở nhà thì chỉ có một mình thôi. Nhà nó cũng ngay quốc lộ 1. Dạ. Rồi lúc ăn uống thì nó khổ cực, không có ai muốn kiếm một người về để cho thứ nhất là ổn định cái vấn đề mà kinh tế, thí dụ phải có người vợ đang đến đây là cũng đang còn tìm như vậy. Rất là muốn chứ không phải là đến chương trình này, nhưng mà gặp em đây là cũng là cái duyên rồi. Mong em và gia đình thì cái nhà đó mở nhà hàng ăn được không? Quán ăn đồ được mở quán nhà. Em mở quán ăn thì cũng được, nhưng mà nếu được nếu như mở quán ăn thì em không làm nghề, tại vì nó chỉ có 4 mét và nó được chiều dài thôi. Là bây giờ em đang sửa xe là em mở cái tiệm sửa xe ở nhà luôn. Trước nhà. Vậy đó hả? Không sao, sửa xe còn bên đây người ta bán, người ta ship đi mà. Đó, bán online. Không lẽ bán cơm thì gần đó cũng có mở quán ăn cũng được, cũng rất nhiều.
Dạ. Rồi, về ghế ngồi đi các bạn. Mình nói chuyện với nhau 1 phút nữa nào. Cái cặp này có vẻ gọi là thử hợp xem. dữ lắm rồi nha. Bây giờ đặt trường hợp các bạn sẽ tiến xa hơn thì các bạn sẽ như thế nào? Về Khánh Hòa hay là chúng ta về thành phố Hồ Chí Minh? Đưa ra thử một cái giả thuyết thử xem. Ví dụ như anh với em đến với nhau thì em có thích về quê Khánh Hòa của anh không? Hay là em thích lập nghiệp trong này? Đó. Dạ em nghĩ là nếu mà đã theo chồng, có chồng thì theo chồng cũng được. Nhưng mà quan trọng là chồng đối xử mình như thế nào. Tại vì ba mẹ em á thì mẹ em á thì thường nói dù con á có lớn bao nhiêu đi chăng nữa thì vẫn là con gái bé bỏng của mẹ. Con có gặp khó khăn như thế nào đi chăng nữa thì cứ về, mẹ chở che hết, mẹ là người tha thứ hết tất cả. Dạ, cho nên là em nghĩ là theo chồng chắc cũng được, không đến nỗi. Dạ. Chắc chắn là vậy rồi. Nhà em có mấy anh chị em? Dạ, nhà em rất là đông anh em á, anh có ngại không? Anh có ngại Không, anh đến với em chứ, và anh rất tôn trọng gia đình của em. Dạ. Và anh thí dụ như có điều kiện thì có thể em về quê và em với anh ở riêng, hoặc là Dạ. có thể nếu mà trong này đó chỗ nào kinh tế làm ăn được thì có thể ở trong này làm cũng được. Dạ. Chúng ta có thể ra riêng. Dạ. Chứ đâu phải là cha mẹ Dạ. thì mình tới thăm hàng ngày, chứ cũng đâu có ở với cha mẹ đâu. Dạ. Để tự lập cũng lớn rồi. Dạ. Chứ Nãy giờ em cũng chưa có hỏi thăm sức khỏe của hai bác á. ba má anh thì sức khỏe cũng tốt. Bác gái là sinh năm mấy? Có mẹ em sinh năm 44. 44 thì anh là con thứ cũng như gần con đầu thì ba má mới có 6 mấy thôi. 6 mấy. Dạ. 6 mấy rồi, được rồi đó. Nhưng mà Bây giờ... mẹ anh sinh năm mấy anh nhớ không? Hình Phải như nhớ là con là phải nhớ. Dạ, hình như là sinh năm 55. Hình như 55 là tuổi Mùi hả? Tuổi Mùi. Tuổi Mùi 55. Dạ. Ba mẹ 68. Đây là mẹ anh 68. Anh trai. Anh ruột đó. Anh ruột. Dạ em chào anh. Dạ em chào. Tại căng thẳng quá không. Bây giờ là anh thấy hai bạn cũng đã trò chuyện khá lâu. Dạ. Bây giờ vấn đề là chúng ta sẽ quyết định xem có bấm nút để hẹn hò với nhau hay không. Hãy để tay vào nút bấm và đưa ra quyết định cuối cùng. Nào. Dạ. Mời Tuấn để tay vào nút bấm bên tay trái đó Tuấn. Sương thấy không? Đúng rồi, để sau lưng Tuấn dạ. á. Ngã người xuống. Để thẳng tay lên. Rồi. Đó, đúng rồi. Đó. Rồi, thôi đếm luôn nha. Đếm luôn nè. 1 nè, 2 nè, 3. Trời ơi, bấm cạch cạch 2 cái liên tiếp luôn. Rồi, mời hai đứa đứng lên nè. Chúc mừng Tuấn nha. Nào. Mẹ ơi, nó bấm rồi mẹ ơi. Tuấn thấy sao? Bạn gái bấm rồi, nắm tay bạn gái đi. Bây giờ nắm đi Tuấn, nắm tay đi. Rồi xin phép mẹ vợ tương lai. Xin phép bác là cho cháu gửi lời thứ nhất là tới đây cũng là gặp cái duyên của em Sương và cho cháu đến với em Sương là tìm hiểu với nhau và đến với nhau lâu dài. Nó xúc động lắm rồi đó. Hứa lâu dài nhưng mà bao lâu? Hứa với bác gì đi, hứa gì đi. Nếu mà con hứa với bác là con sẽ có thể con với Sương yêu nhau tới miết luôn. Tới miết luôn. Miết luôn dạ. Tới miết. Tới lần mà. Tới miết. Tay chân mân mê mà rung lên. Anh đến giờ bắt tay tôi là tay ông ướt nhẹp rồi trời ạ. Dạ, tay rung lắm. Vậy là có hồi hộp, rối loạn con tim mà đúng không Tuấn hả? Dạ. Tuấn thấy vui không? Đi Tuấn nắm tay đừng có buông Tuấn. Tuấn ơi, Tuấn thấy thích người đối diện không? Dạ thích. Thấy hợp không? Dạ hợp. Hôn cái đi. Đúng rồi. Được quyền mà. Dạ. Hôn má nè, được quyền. Vậy là hít thôi, cái đó là hít chứ đâu có hôn. Không, ịnh luôn thôi, ịnh thôi là chứ không có. Ịnh thôi hả? Hôn lại rồi, không có ịnh. Không có ịnh được, hôn đàng hoàng. Em tình có sao đó vậy mà bị anh Linh cài kẹo. Mới có ịnh thôi à, nào hôn thiệt đàng hoàng. Hôn chưa? Dạ rồi. Rồi, em có nói gì với anh hai hả cưng hay sao? Anh hai. Đó anh hai đó, anh hai là cũng như thầy cha đó.
Dạ. Nói gì với anh hai, anh hai chuyển lời cho cha mẹ. Dạ thật sự em thì em không có tình trường về cái chuyện tình cảm, cho nên nếu như mà sau này chuyện tìm hiểu của em và anh có đến hôn nhân á, thì cái sai lầm gì của em dâu á thì xin anh cũng bỏ qua và chỉ dẫn thêm. Trời ơi hay quá. Quá hay không? Dạ. Rồi tính sao có muốn có con gì đó hỏi thôi chị coi. Hỏi em gái đi. Cái chuyện con cái. Đúng rồi, chuyện con cái. Chuyện con cái thì em hồi sớm em cũng có nói rồi, em kêu là có thể em sinh được và có thể không sinh được, nhưng mà đó là cái quyền lợi, cái thiệt thòi của em, còn anh cũng đã có con riêng rồi. Thí dụ như em sinh được thì càng tốt, mà em không sinh được là cái thiệt thòi em có sợ đó không? Anh đang định hỏi đó. Thật sự là em cũng không có sợ là không có, hoặc là có, hoặc là bắt buộc phải có. Nhưng mà em nghĩ cái chuyện con á, thì do trời cho. Dạ. Nhưng mà vậy nè, theo chị nha, em vẫn phải đặt mục tiêu là em phải có con và có liền. Ví dụ như tụi em thực sự cảm thấy yêu nhau thì đừng có chần chờ gì nữa. Mình tiến tới hôn nhân và mình phải có con ngay. Chị là bé út của chị sanh năm 42 tuổi. Cho em yên tâm là không có vấn đề gì cả nha. Em sanh liền. Gấp đi nha. Chị nếu mà Kim thấy Chi cảm là giác hợp nhau 44 tuổi là phải tiến hành gấp luôn nha. Đưa ba mẹ vào gặp. Dạ. Khó sanh. Dạ, không sao đâu. Dạ, không có bây giờ đâu. Tuấn quan trọng Tuấn về, nếu mà hai đứa tìm hiểu nhau được, Tuấn về mời ba mẹ vào để gặp bác, hai gia đình tiến hành luôn. Đúng nha. rồi. Đó. Ok, nào ôm nhau cái chặt cái nào. 44 là vẫn ngon lành. Nào hai người ôm nhau chặt cái coi. Tuổi sung sức á. Tuấn. Anh Linh cứ gài kẹo hoài á, tuổi chặt già cái người ta coi nào. ngại ngùng. Nào. Không có ngại, bây giờ mình phải ôm chặt vô coi nào. giai đoạn đi. Hợp lắm luôn á. Rồi, ok. Rồi quà cáp đi, quà cáp của chương trình tặng cho các bạn nè. Đây là bộ Mai son từ Khánh môi. Hòa vô đây là thấy ổn rồi đó. Bộ son môi Yurika của Nhật Bản do thép Vina QA thép Nhật Bản tặng cho em. Chị đang xài nè, rất đẹp, son lì rất đẹp. Còn đây là kem chống nắng và kem tẩy trang hiệu Relasti. Phải không ta? Rồi chút đọc lại. Relax gì? Relaxtil gì? Relaxtil nha. Chúc chị Kem Văn sẽ đọc chống lại. nắng và kem tẩy trang hiệu Relaxtil. Chương trình tặng cho em. Đây là thẻ Diamond để các bạn có thể đến những cái hệ thống fitness, tập yoga để có một sức khỏe bền vững. Dạ, anh cầm những cái này. Đó. Và đây là quà của Toshiba. máy lọc nước Toshiba. Mọi người sẽ nhận món quà của chương trình. Đây là cái máy lọc không khí rất là tốt nha. Toshiba Dạ. máy lọc không khí này rất là tốt luôn á. Rồi chúc các bạn thật nhiều may mắn và hy vọng rằng tôi sẽ nhận được thông tin của các bạn càng sớm càng tốt về cái tin vui mà các bạn có thể về thổi cơm chung nhé. Okay. Dạ. Chúc hai đứa hạnh phúc nha. Đi đây cưng. Rồi hãy trò chuyện đi. Quà của anh. Đây quà đây, đúng rồi, quên nữa. Hai cái áo gối đó. Đơn giản đâu. Đây quà của Tuấn. Đem với hai đứa ăn rau câu nói chuyện đi. Đây, đi đây. Dạ. Đi. Như vậy là chúng ta đã có hai cặp đôi đồng ý hẹn hò với nhau. Mong rằng hạnh phúc sẽ sớm đến với họ. Xin cảm ơn Toshiba Việt Nam đã tài trợ chính cho chương trình. Toshiba đỉnh cao chất lượng Nhật Bản. Bây giờ thì Hồng Vân và Quyền Linh xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ok. Rồi, chào mẹ. Có gì? Có nghĩa là có bản lĩnh. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm thì em nhận thấy là em sống chậm. Cái thứ hai là cũng nhát gái. Anh tên là gì? Dạ em là Nguyễn Văn Thành, em năm nay 34 tuổi. 34 tuổi? Dạ. Làm nghề gì? Em làm quản lý một công ty cơ khí ở Đồng Nai, Biên Hòa. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu Xin mời bạn. Dễ thương quá. Em giới thiệu về mình đi. Chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào tất cả các bạn khán giả. Em tên là Hồng, em đến từ Nam Định. Hiện tại thì em đang công tác ở Tây Ninh. Em làm bên ngành quản trị chất lượng. Năm nay em 26 tuổi. Theo cái tuổi của người Bắc, tụi em thì đó là cái tuổi mà người ta gọi là cần phải tìm chồng gấp ấy. Và ngày hôm nay em đến với chương trình này để tìm cái đối tượng của mình. Nếu như mà tìm được thì cảm ơn chương trình nhiều nhiều. Chào em Hồng. Chào anh Thành. Rồi. Anh thì quê dạ vâng em là con
của miền quan họ, là người Quê hương con của Bắc miền Linh. quan họ. Vâng, Bắc Linh, Kinh Bắc. Em vào đây sống cũng làm được 3 năm ở trong này. Mấy năm? 3 năm. 3 năm. 3 năm. Vâng. Bạn nói là sống ở quê quan họ Bắc Dạ, Ninh. dạ. Thì quê quan họ Bắc Ninh là một trong những cái nơi mà khi nói nó thì nói đến những cái câu quan họ. Dạ vâng. Bạn có biết hát quan họ không? Em thì hát thì không hay. Đến với chương trình thì cũng có đôi câu quan họ để thể hiện tấm lòng của người Bắc Ninh. Rồi. Thể hiện mình là người Bắc Ninh. Vâng. Hát này ta biết mình ở Bắc Linh. Rồi vô đi, vô Vâng, đi, vô dạ. đi bạn. Hát 2, 3. Người Bắc Ninh vốn trọng chữ tình na. Người Bắc Ninh vốn trọng dân giao duyên nối. Khách đến nhà là hát, khách uống trà là ca, khách đi xa giữ chẳng cho về. Dạ vâng. Em hát không hay. Sao em? Nghe em thấy sao? Anh ở chỗ nào của Bắc Ninh ạ? Anh ở thành phố Bắc Ninh em. Tại vì bạn em thì có người ở Bắc Ninh nhưng mà em chưa về Bắc Ninh lần nào. Em nghe nhiều về quan họ rồi ạ. Nhưng mà hôm nay nghe hát trực tiếp thì nó khác đúng không? nói chung nó khác hơn ở trên TV. Anh không biết hát. Dạ. Ông nhưng mà quan trọng là em cũng không cần cái tài năng hát của anh. Em chỉ quan trọng tấm lòng của anh như thế nào thôi ạ. Em Thế bạn tự giới thiệu ưu điểm của bạn và khuyết điểm của bạn. Nếu mà ưu điểm và khuyết điểm thì nói chung là khuyết điểm nhiều hơn ưu điểm. Nói về ưu điểm thì đọc mãi ra thì được 3 cái. Thứ nhất là nhiệt tình, đảm đang, thẳng thắn. Còn về khuyết điểm thì rất là nhiều. Nói nhiều, thẳng thắn quá. Gia trưởng trong gia đình em là người quyết định mọi thứ. Có một anh hỏi em là em có nghĩ em là lét không? Em trả lời một câu rằng là em thích trai đẹp chứ em không thích gái. Thế nên em biết giới tính thật của mình là gì. Hoàng Nam thấy sao? Em thấy ở bạn gái cá tính. Cá tính. Anh có những ưu khuyết điểm thế nào? Nói luôn cho bạn gái Ưu biết. điểm của em có ưu điểm ấy là thẳng thắn, quyết đoán. Quyết đoán hay là gia quyết đoán nó khác gia trưởng anh. Rồi có gì? Có nghĩa là có bản lĩnh. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm thì em nhận thấy là em sống chậm. Cái thứ hai là cũng nhát gái. Cái thứ ba nữa là kỹ tính. Hơi kỹ tính. Vâng, chút. Đó là những khuyết điểm của anh. Anh được trải qua mấy mối tình rồi? Em thì trải qua 3 mối tình. 3 rồi? Dạ vâng. Ít nhất là bao nhiêu lâu và nhiều nhất là bao nhiêu lâu? Nhiều nhất thì cũng khoảng độ 2 năm rưỡi đến 3 năm. Dài quá nha. Dạ vâng. Thế sao là chia tay? Lý do thì cũng do em coi trọng sự nghiệp, đặt sự nghiệp nó lên trên khá cao, dẫn đến chia tay. Thì thứ hai là do không bạn. hòa hợp. Không hòa hợp. Thế Hồng nghĩ tại sao mình lại không có bạn trai? Thực ra là do môi trường làm việc của em, với lại cũng do tiêu chuẩn của em cao. Thì người như thế nào? Tốt nghiệp trình độ đại học trở lên, cao 1m7 trở lên, công ăn việc làm ổn định. Với anh đã ổn về kinh tế rồi và bây giờ là xác định là mình chỉ lo cho gia đình nữa. Hơi cao à? Sao anh? Có đáp ứng nhu cầu được không? Không, em muốn nghe thêm tiêu chuẩn cơ. Nghe thêm phải không? Rồi, điều gì bạn không thích? Điều em không thích ở người con trai đó là keo kiệt và tính đàn bà. Tại vì những người đàn ông tính đàn bà là không thể chấp nhận được, mối quan hệ sẽ không bền lâu được. Bạn có cái mẫu người đàn ông lý tưởng nào mà bạn... Có. Đó là một là giống bố em, hai nữa là giống anh Quyền Linh. Hôm nay bạn đến đây với ai? Hôm nay em đến với lại bạn em, bạn đồng em nghiệp đâu? của em. Rồi. Bạn Hân. Dạ, em chào anh Linh và chị Tường ạ. Chào em. Dạ, em là Hân, là bạn của Hồng ạ. Bạn chơi với Hồng lâu chưa? Dạ, cũng khoảng hơn 2 năm rồi chị. Bạn hiểu rõ tính cách của Hồng chứ đúng không? Bạn em rất là tốt, mạnh mẽ. Từ một cô gái từ ngoài Bắc mà vô Nam sống là rất là mạnh mẽ. Dạ. Thấy anh bên kia sao? Có phù hợp với Hồng không? Thấy anh cũng khá tốt, có nhiều điểm giống với bạn Hồng. Em nghĩ là cũng phù hợp ạ. Rồi anh có đi với người thân của mình không? Dạ vâng, em đi cùng với cả chị gái. Chị gái rồi, cho gặp chị gái nào. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Cảm ơn chương trình nó như là một chiếc cầu nối để cho các bạn trẻ tìm đến với nhau. Em cảm thấy như là em gặp một người này em cảm thấy rất là hợp. Nhưng còn như thế nào nữa thì phải cần có thời gian. Dạ, cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Hồng ơi, em nói là 26 tuổi là gia đình đã hối là lấy chồng rồi đúng không? Nếu bây giờ được thì em nghĩ bao lâu thì mình sẽ kết hôn? Đối với bản thân em thì mẹ hối mà bên này cũng ưng á, thì chắc là sang năm là sang năm mới á. Nếu được thì hai bên sẽ tiến tới ạ.
Rồi, cảm ơn bạn. Ta thấy là người phụ nữ bên kia quá mạnh mẽ. Vậy có lo không? Bởi vì người phụ nữ mạnh mẽ quá họ sẽ làm chủ gia đình. Em thấy là thẳng thắn, là rất là tốt. Em thì em yêu cầu là thứ nhất là phải tâm lý. Cô kia là tâm lý rồi đó. Cá tính. Có đấy. Có hiện đại, xong vẫn giữ nét truyền thống. Rồi anh hiểu rồi. Bây giờ anh sẽ xem cô ấy thế nào nha. Có hợp với em không? Anh Quyền Linh. Xin chào chị. Dễ thương. Em mới 26 anh Quyền Linh. Anh gọi lịch sự thôi, anh gọi Cát Tường cũng bằng chị mà. Ủa chị Cát Tường vậy là không được đâu. Mình còn trẻ, phải nhận làm em. Ông chồng rất là lanh. Rất tự tin. Rất là tự tin, bản lĩnh ha, cá tính. Cái này thì em không dám. Ba em thì chị không biết, nhưng mà tự nhiên sao em đã nói thích người giống như anh Quyền Linh? Ý cho anh già bằng ba người cổ vì gia đình. Rồi, giờ bạn trai là phải cao 1m7 lắm phải không? Rồi, tại vì em thấp quá. Dạ, vâng, em chào chị. Vâng, chào anh. Anh cao được nhiêu? Dạ em là 1m65, 65. Anh thấy cô bên này có nói nhiều quá không? Phụ nữ thì nói nhiều một chút, chắc cũng không sao. Coi như là nói nhiều không ngại vấn đề gì hết đúng không? Vâng. Vâng. Như vậy hiểu rồi. Chúng ta sẽ cho hai người gặp nhau để nhìn nhau, cảm nhận về nhau và quyết định có hẹn hò hay không. Kéo màn lên. 2 phút dành cho anh. Bắt đầu. Chào em. Chào em. Rất vui được làm quen với một em gái thấy cá tính, xinh. Khi mà nghe anh nói thì em thấy có một cái đồng điệu với quê em, đó là Ngọc, chữ N và L. Anh em mình chỉ có ở đây 2 phút thôi. Dạ. Nên mọi cái thì anh nhường cho em 2 phút thoải mái. Anh nghĩ sao về vai trò của người chồng trong gia đình ạ? Bản thân về kinh tế phải là trụ cột. Cái thứ hai nữa là công việc thì phải chia sẻ thôi. Nếu hai người lấy nhau thì ai sẽ quản lý tiền nong? Thực sự theo người Bắc á, thì con gái vẫn tốt hơn. Bạn có chịu làm dâu không? Thực sự thì mẹ em cũng dạy em là con gái miền Bắc thì nên phải biết làm dâu chứ đừng bao giờ về làm mái chồng. Ok. Một câu cuối cùng. Anh nói trước. Anh trước đúng không? Sao? Lúc đầu anh nghe, anh khi chưa kéo rèm xuống thì anh nghe cá tính khá dữ dội. Và bây giờ thì chuyển biến tốt. Rồi anh thì anh muốn là một cơ hội sẽ tốt cho cả hai anh em mình đến được với nhau. Dạ. Ok không? Ok không? Chồng với nhau. Em chưa nói là làm xa hơn. Ok thì em ok chưa? Rồi. Hết Muốn giờ. biết như thế nào xem hồi sau sẽ rõ. Mời anh để tay vào nút bấm, nút phía sau đây. Dạ. Đây. 1. Suy nghĩ kỹ nha. 2. 3. Ok rồi. Ủa sao mà anh biết ok rồi? Em nghe thấy tạch. Em nghe cái tạch hả? Dạ vâng. Hay vậy ta? Bây giờ mình có thể nắm tay nhau về quê không? Em thấy thế nào? Cảm giác thấy thế nào? Nói chung là cảm giác là thực ra tay anh rất giáp. Anh là người dân cơ khí. Cái giáp đó là giáp lao động. Dạ đúng rồi. Mình phải tự hào. Trước tiên là gửi tặng hai bạn. Dạ vâng. Cặp vé xem phim. Em cũng thay mặt chân thành cảm ơn. Thay mặt ai? Thay mặt em Hồng. Chân thành cảm ơn anh chị cùng tất cả những anh chị mà đã có những cái thời gian mà giúp đỡ bọn em trước đó cắt tinh một lần 2 rồi sau cánh gà rồi rất nhiều lần mà em thì có khá nhiều yêu cầu nên là các anh chị cũng khá vất vả. Vâng, xin chân thành cảm ơn, một lần nữa chân thành cảm ơn.